đúng thế nha. Cán cầu gần cưa ghê lắm. Bấm 3 kg nha. Bồng ẩm khủng khiếp. Gà tơ ha, đều chân xanh nha anh em. Gà này khoan đuôi mã lồng gồng ha. Gà này bộ mã nó hết mình nha anh em. Mã lồng gồng ha. Gà này còn tơ mà 3 kg tơ mấy chục rồi anh em. Khung gà này bự bự ký lắm. Cán hậu đẹp ha. Mưa lắm rồi anh em. Mưa lầm rầm. Gà này mã lồng gồng từ đầu tới đuôi luôn anh em nè. Có mã lồng gồng như là gà cú vậy ha. Đều chân xanh. Rồi chi tiết dép vào ha. Xin chào, xin cảm ơn, hẹn gặp lại.